Chào tất cả mọi người nhá. Hôm nay ngủ dậy như mọi ngày là sáng đi ăn bún ở quán. Hôm nay quyết định ở nhà nấu bát bún thịt ăn này. Đây mọi người, bún thịt đấy nhá. Rau sống ở nhà nấu ngon lắm, nhưng mỗi tội nó hơi vất vả thế thôi. Đấy. Mời mọi người ăn sáng cùng mình nhá. Nấu ở nhà mua thịt về nấu rất ngon nè mọi người, hấp dẫn lắm. Đấy. Cho tí tương ớt vào cho nó cay, ăn cho nó ngon. Wow, sướng lắm mọi người đấy. Tí ớt rồi, ớt mọi người. Nói chung cũng không quên được tí cay cay này, mời mọi người nhá. Ngon lắm mọi người. Làm tí rau sống cho nó mát ruột. Rau sống toàn rau sạch. Ngon lắm. Hai lạng thịt sái ra. Ở nhà làm thì nấu lấy thì nó hơi vất vả tí nhưng mà nó ngon rồi. Tuyệt cú mèo. Ngon lắm. Quả này nắng nóng quá mọi người. Nhiệt độ ở Bắc Bộ giờ toàn 38-39 độ. Sáng làm mắt bún này nhưng mắt ruột.
quên uống rượu mọi người. Rượu này này mình là rượu nấu lấy ngâm với táo mèo đấy mọi người, rất ngon. Cái nhà không có uống rượu quán tạp. Đấy mọi người nhé, mình chia sẻ đâu, nó rất là dân dã, nó bình thường, cuộc sống nó không có gì mỹ miều cả. Sáng cả sáng cũng dậy ăn bát bún cho mọi người thôi, trưa thì cũng cơm nấu thế thôi, không nhà hàng không khách sạn gì cả. Đây mọi người, bà xã đi chợ mua cho 10.000 đậu thưa ăn thế thôi. Ngon. Hai lạng thịt thái chia vào hai bát cho hai bát cả hai vợ chồng. Cái gì? Thôi. Thì bên kia chắc là còn. À, đó tí. Cái hạng nhỏ. Nước ở đây kìa. Ở đâu đấy? Đun. Hả? Đun. Đi qua tôi đun rồi. Đêm qua tôi đun. Nó vẩn. Đêm qua tôi đun. Đêm qua tôi đun một đống rồi kia. Để đổ nước lọc vào. Nước người ta đun được bình đầy hai bình thì không đổ vào. Nhìn mẹ không mua sữa à? Bỏ con đi. Mọi người nhá nhá. Lột hạt hộp sữa con. Anh cái chiều mua. Thế mẹ mà không mua mang đi à? Có cho cầm đi tí ra mua khác. Mua gọn mua ăn thiên nữa đâu. Không ăn đi này rồi. Ăn đi. Để mọi người nhé, ăn bát bún sáng no. Hai lạng thịt làm hai bát bún. Đấy, ăn thôi rồi luôn. Thôi mình chia sẻ với thôi, cuộc sống bình dân thôi nhá. Mọi người chúc mọi người ngày mới tốt đẹp. Chia sẻ và đăng ký kênh ủng hộ mình nhá. Tạm biệt.